Nếu không có ngọn núi nào để dựa vào thì hãy sống cuộc đời của chính mình. Một làm ướt quần áo nhưng không thể dập tắt ánh sáng trong mắt bạn, đến đó mới là nơi trú ẩn an toàn thực sự. 2. Vùng an toàn là một cái bẫy nhẹ nhàng nếu không có tài năng đặc biệt nào. Nếu có cơ hội, tôi sẽ nắm lấy nó một cách tuyệt vọng. Thỉnh thoảng có bánh rơi từ trên trời xuống, nhưng chính những người đáng tiếc mới là người đưa tay ra để bắt chúng. Có vấn đề gì lớn khi ở trong trạng thái tồi tệ, tốt hơn là vẫn còn đói. 4. Sống đúng với con người thật của mình và định hình lại cuộc sống. Và hướng nó chỉ chính là đích đến của bạn. 5. Những giọt nước mắt rơi sẽ trở thành ánh sáng của tương lai. Nhưng đừng để nước mắt làm mềm đi nắm đấm của bạn. Nỗi đau bị nghiền nát trong đêm sẽ biến thành những hạt kim sa trên áo giáp lúc bình minh. 6. Cắt nó bằng một con dao nhanh. Ánh sáng chiếu qua khe hở chính là lối ra. 7. Hiện tại giống như đất, nếu bạn cày sâu, nó sẽ nở hoa. Tôi muốn trở thành một diễn viên giỏi và cống hiến hết mình. Cuộc sống giống như một cái lò xo để nếu bạn co nó lại, nó sẽ bị nén lại. Nếu bạn đẩy nó sẽ trở nên hoảng loạn. Hãy kiên định và ngay cả những chiếc gai trên mặt đất cũng sẽ nhường đường cho bạn. 9. Bạn chỉ có thể nhìn thấy biển mây khi bạn đến giữa núi. Nếu tôi không tiếp tục, làm sao tôi có thể xứng đáng với bản tính bướng bỉnh của mình? Tôi chọn con dốc với hàm răng nghiến chặt, nhưng đã đến lúc trở thành một con bướm. Cuộc đấu tranh có mục tiêu, thất bại có bài học, thành công có vinh dự. Sự vấp ngã hôm nay là bước tiến của ngày mai. Có xấu xí khi rơi xuống bùn không? Nhưng cái bóng có thể đứng lên thì dài hơn trước. Cô từng bị chế giễu vì xuất thân từ nông thôn, nhưng sau khi ly hôn, cô đã thay đổi và trở thành người phát ngôn cho thương hiệu hàng xa xỉ quốc tế hàng đầu. Từ một cô gái thôn quê trở thành một phát ngôn viên quốc tế. Hạnh phúc ngàn nhà và gió thổi giữa hè chứng kiến sự chuyển mình của cô trong diễn xuất. Hợp đồng quảng cáo toàn cầu của Givenchy đã lập nên một kỷ lục và ở tuổi 37, cô vẫn đang trên con đường chinh phục đỉnh cao. Đến một diễn viên nên giống như một con tắc kè hoa, luôn sẵn sàng chào đón sự biến đổi tiếp theo. Trước khi đọc bài viết này, cô liên tiếp đóng phim Hạnh phúc ngàn nhà và Gió thổi nửa mùa hè, giành được 2 giải thưởng. Điều đáng kinh ngạc hơn là gần đây cô đã trở thành người phát ngôn toàn cầu cho thương hiệu mỹ phẩm quốc tế Givenchy, phá vỡ kỷ lục của thương hiệu hàng thế kỷ này. Vốn chưa từng sử dụng một ngôi sao Trung Quốc làm người phát ngôn toàn cầu. Nói về xuất thân của Triệu Lệ Dĩnh, nhiều người không biết rằng cô thực ra đến từ một vùng nông thôn ở Hà Bắc. Nhiều người nói rằng cô có khuôn mặt tròn, không phù hợp để trở thành ngôi sao, nhưng cô không bỏ cuộc và tiếp tục diễn xuất. Sau đó, chuyện Lục Trinh và Hoa Du Ký đã đưa cô lên ngôi nữ hoàng Dê Tinh và thực sự đưa tên tuổi cô lên tầm cao mới. Cặp đôi màn ảnh Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong trước đây đã từng hợp tác trong Tây Du Ký, Nữ Vương và Anh Có Biết, và mối quan hệ của họ diễn ra rất tự nhiên. Cả hai kết hôn vào năm 2018. Sau khi kết hôn, cô đã nghỉ ngơi một thời gian và ngừng làm việc để thích nghi. Không ngờ, họ tuyên bố ly hôn chưa đầy 2 năm sau đó. Nay khi tin tức được công bố, nhiều người hâm mộ lo lắng sự nghiệp của cô sẽ bị ảnh hưởng và cô có thể không thể đóng phim trong tương lai. Nhưng sự thật lại hoàn toàn ngược lại. Triệu Lệ Dĩnh đã trở lại ngay sau khi ly hôn và tham gia bộ phim lấy bối cảnh nông thôn hạnh phúc vạn nhà vào vai một bà chủ trung niên béo ú. Với 2 vai diễn này, khả năng diễn xuất của cô đã được công nhận và cô đã giành được 2 giải thưởng lớn. Tháng 7 năm 2023, cô đạt đến đỉnh cao mới trong sự nghiệp. Givenchy tuyên bố Triệu Lệ Dĩnh sẽ là người phát ngôn toàn cầu cho thương hiệu mỹ phẩm. Cô xuất hiện tại hiện trường trong bộ váy đen, tràn đầy thần thái. Trong buổi họp báo phát sóng trực tiếp, khán giả đã lấy điện thoại di động ra chụp ảnh cô, không khí sôi động như một buổi gặp gỡ người nổi tiếng. Lượng thảo luận về các chủ đề liên quan đạt hơn 800 triệu. Sắp môi cô làm gương mặt đại diện đã có lúc hết hàng và bán rất chạy. Vài ngày sau, tiệc tối của thương hiệu lại mời cô. Cô mặc áo khoác trắng kết hợp chân váy xám. Khi người hâm mộ gọi tên, nghe nói cô sắp tham gia phiên bản điện ảnh của Sóng Thần. Dường như cô không chỉ giới hạn ở phim truyền hình và được kỳ vọng sẽ tạo nên tiếng vang lớn trên màn ảnh rộng trong tương lai. So sánh với những bộ phim Phùng Thiệu Phong từng tham gia trong những năm gần đây, phản ứng khán giả chỉ ở mức trung bình và trong ngành cũng có tin đồn anh đã có bạn gái mới. Nhưng cô vẫn chưa có ý định dừng lại. Nhiều người nhận xét cô trông trẻ hơn tuổi thật rất nhiều. Khi làm việc, cô sẽ đào sâu vào từng chi tiết của vai diễn. Ví dụ, để quay Gió thổi nửa mùa hạ, cô đã phải nỗ lực tăng cân và luyện tập giọng địa phương cùng giọng nói của thời đại đó. Cô giống như một tắc kè hoa giữa các diễn viên, có thể dễ dàng chuyển đổi giữa nhiều phong cách khác nhau. Cô lao vào đóng phim và quảng cáo, ngày càng có nhiều thương hiệu hợp tác với cô. Cuộc sống của cô ngày càng thú vị. Tại một sự kiện năm nay, cô chia sẻ rằng mình muốn tiếp tục thử thách những vai diễn mới và hãng phim của cô đã chuẩn bị một số dự án mới. Có người cho rằng cô may mắn, nhưng nhìn vào con đường cô đã đi qua trong những năm qua, từ một cô gái nông thôn trở thành một nữ diễn viên đoạt giải thưởng và người phát ngôn quốc tế, cô đã tự mình chiến đấu từng bước. Giống như cô ấy đã đi trên một chặng đường dài đầy khó khăn, cô ấy không bao giờ dừng lại và cuối cùng đã chạm đến đỉnh cao của chính mình. Một thời gian trước, đó chỉ là sự tăng trưởng nhanh chóng. Hãy nghĩ xem có bao nhiêu người đã lợi dụng hoàn cảnh của cô ấy để gây rắc rối. Từ quê lên, không có nền tảng hay sự ủng hộ, quá lỗi thời. Có lẽ cô ấy chưa từng tiếp xúc với bất kỳ người nổi tiếng nào trong đời. Khi mới ra mắt, cô ấy chẳng là ai cả, chỉ đóng những vai phụ trong nhiều bộ phim truyền hình khác nhau. Nếu bạn vào vai một người hầu gái, bạn chỉ có 2 dòng thoại. Nếu bạn vào vai người qua đường, bạn sẽ biến mất sau khi máy quay zoom. Nhưng bạn đoán xem sao? Bà coi những nhân vật nhỏ này như báu vật.
giống như chơi trò chơi để tích lũy kinh nghiệm vậy. Những người khác thì quá lười chơi vì họ nghĩ rằng nó quá thấp, nhưng cô ấy lại thích chơi nó. Trong một cuộc phỏng vấn trước đây, trong truyền thuyết Lục Trinh, bà đã khắc họa chân dung nhân vật Lục Trinh, người từ cung nữ vươn lên thành nữ quan. Trong Hoa Du Ký, một số nước lạnh đã đổ lên người chúng tôi. Cô đảm nhận một vai diễn trong quảng cáo tiếng Anh cho Dio, chỉ với một câu thoại, bạn sẽ làm gì vì tình yêu? Và cách phát âm của cô thực sự hơi ngập ngừng. Kết quả thế nào? Cả internet trở nên điên cuồng. Thất học, nhà quê, hoàn toàn không xứng đáng với thương hiệu lớn. Sau này bà chia sẻ trong một chương trình, người khác nói gì không quan trọng, tác phẩm mới là thứ nói lên sự thật chân thực nhất. Nhìn xem cô gái này sáng suốt thế nào kìa. Đúng lúc mọi người nghĩ rằng cô sẽ tập trung vào sự nghiệp và đạt đến đỉnh cao, câu chuyện đã có bước ngoặt lớn đến cô và Phùng Thiệu Phong chính thức tuyên bố kết hôn. Có bao nhiêu người bối rối vào thời điểm đó. Phùng Thiệu Phong là một quý tộc nổi tiếng trong giới, anh ấy đã được ban tặng nhiều nguồn lực ngay từ khi mới ra mắt. Ngược lại, Triệu Lệ Dĩnh là người dân thường, từng bước một bò ra khỏi vũng bùn. Khi hai người này ở bên nhau, nhiều người sẽ nói xấu sau lưng họ. Tôi không thể chỉ quay 3 bộ phim một năm như trước được, đúng không? Nhưng trong ngành giải trí, bạn có dám dừng lại và thử không? Có thể có người vượt qua và chạy trước bạn bất cứ lúc nào. Danh tiếng mà bạn kiếm được bỗng nhiên trở thành tài sản của người khác. Trong thời gian đó, mỗi khi cô tham dự một sự kiện, các phóng viên đều hỏi cô những câu hỏi như Phùng Thiệu Phong có tốt với cô không? Và khi nào bạn dự định sinh đứa con thứ hai? Cô và Phùng Thiệu Phong chính thức tuyên bố ly hôn. Ngay khi tin tức này được đưa ra, internet lại bùng nổ một lần nữa. Một số người nói, thấy chưa, tôi đã nói là nó sẽ không kéo dài lâu đâu. Trong một cảnh quay, cô ấy say rượu và đập bàn vào người bạn diễn của mình. Sự bướng bỉnh trong đôi mắt cô ấy, ai mà không thốt lên tuyệt vời cơ chứ. Điều 20 thậm chí còn đáng kinh ngạc hơn. Trong rạp chiếu phim, có rất nhiều người chứng kiến cảnh cô ấy khóc đến nỗi phải dùng rất nhiều khăn giấy. Nhìn lại Phùng Thiệu Phong, tình trạng của anh sau khi ly hôn có chút khó diễn tả. Nhưng điều gì xảy ra sau khi ly hôn? Ông có ít tác phẩm đáng để khoe và thỉnh thoảng được chụp ảnh đang gặp gỡ những người phụ nữ xinh đẹp vào ban đêm, vì vậy danh tiếng của ông đã giảm sút. Nhưng cư dân mạng phàn nàn rằng diễn xuất của anh quá gượng gạo và anh hoàn toàn không nắm bắt được cốt lõi của vai diễn. So sánh với những bộ phim ăn khách của Triệu Lệ Dĩnh, khoảng cách có phải hơi quá rõ ràng không? Một số người nói rằng Triệu Lệ Dĩnh bắt đầu ngoại tình sau khi ly hôn, nhưng hãy nghĩ xem, làm sao cô ấy có thể ngoại tình mà không có lý do? Vào thời điểm đó, bà bị chế giễu vì trình độ tiếng Anh kém, vì vậy bà đã thuê một gia sư riêng và tự học 1 giờ mỗi ngày bất kể bà có bận rộn đến đâu. Bây giờ cô ấy đã tham gia các sự kiện quốc tế và thành thạo trong các cuộc phỏng vấn bằng tiếng Anh. Vậy những người từng chế giễu cô ấy giờ chẳng phải là trò cười sao? Trước đây không phải là bằng chứng rõ ràng nhất cho thấy Givenchy đã phá vỡ quy ước kéo dài cả thế kỷ lần này sao? Nói về điều này, có bao nhiêu người mong muốn thấy cô làm trò hề, nhưng cô ngay lập tức thành lập công ty riêng và trở thành cả một bà chủ và một diễn viên. Những bộ phim của bà, chẳng hạn như Assassination of Novelty và Foxy P rất matchmaker, được ưa chuộng hơn so với những phim trước. Lần này trong Bí ẩn Đường Gia Nguyên, cô vào vai Vương Húc Mai. Lời cô ấy nói anh có muốn chạm vào con mình không? Trực tiếp khiến khán giả tê liệt và nổi da gà. Ngoài ra còn có Mã Y Lợi, người đã trở thành ngôi sao ngay lập tức sau khi ly hôn với bộ phim truyền hình Nửa Đầu Cuộc Đời. Họ dường như đều hiểu rằng hôn nhân chưa bao giờ là nơi trú ẩn an toàn cho phụ nữ, và việc có sức mạnh của riêng mình chính là sự tự tin lớn nhất. Triệu Lệ Dĩnh hiện đã 37 tuổi. Theo một số người, cô đã qua thời kỳ hoàng kim của một diễn viên từ lâu. Nhưng còn cô ấy thì sao? Sau khi đạo diễn kêu cắt, cô vẫn khóc và nói rằng Salin đã chịu đựng quá nhiều, thật không dễ dàng gì, khiến các nhân viên xung quanh cảm thấy rất thương hại. Bạn nghĩ điều quan trọng nhất giúp Triệu Lệ Dĩnh đạt được vị trí như ngày hôm nay là gì? Đó là sự kiên trì hay tầm nhìn của cô ấy khi lựa chọn kịch bản? Hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn trong phần bình luận nhé.